Xin chào tất cả các bạn. Các bạn thân mến, hãy bắt đầu mỗi ngày với Thượng Đế. Bởi sức lực của chúng ta là hữu hạn, nhưng sức lực của Thượng Đế là vô hạn. Hãy trao mình cho Thượng Đế. Bạn có thể tạo nên những cái kỳ tích trong cuộc sống này. Bạn có thể làm nên những cái điều phi thường. Vì thế hãy học cách kết nối với Thượng Đế mỗi ngày, để các bạn được che chở, để các bạn được bảo vệ, để các bạn được may mắn, để các bạn có được những cái thứ mà mình muốn trong cuộc đời này. Hãy lắng nghe những cái câu mà mình sẽ nói với các bạn sau đây. Các bạn có thể đọc theo, cảm nhận, hoặc các bạn có thể đọc thầm, hoặc các bạn có thể nói thành lời. Nhưng hãy lắng nghe thật nhiều để kết nối với Thượng Đế và khiến bản thân trở nên may mắn, hạnh phúc hơn các bạn nhé. May mắn, hạnh phúc và tìm thấy sự bình yên trong cuộc đời này, vì bạn đã có một nơi để dựa vào. Cảm ơn Thượng Đế vì đã luôn ở bên con. Cảm ơn Thượng Đế vì luôn luôn che chở và bảo vệ con. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con may mắn. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con hạnh phúc. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con có năng lực để vượt qua tất cả mọi biến cố trong cuộc đời. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con hoàn thành sứ mệnh của mình trong cuộc đời này. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự bình yên. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con chỗ dựa. Cảm ơn Thượng Đế đã vì con mà luôn ở đó. Cảm ơn Thượng Đế vì tất cả những điều mà Thượng Đế làm cho con. Con biết rằng tất cả những thứ tốt đẹp đang chờ đón con ở phía trước, và còn nhiều những cái điều bất ngờ sẽ tiếp tục đón chờ con ở phía trước nữa. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con niềm tin vào cuộc sống tốt đẹp hơn. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con một cuộc sống ý nghĩa. Cảm ơn Thượng Đế đã trao cho con những sứ mệnh để con có thể tiếp tục hoàn thành những cái điều tốt đẹp hơn và sống một cuộc sống có ý nghĩa hơn. Con cảm ơn Thượng Đế rất nhiều. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con sức mạnh, cho con niềm tin, cho con bản lĩnh để vượt qua mọi sóng gió, đến với đích của thành công và hạnh phúc. Cảm ơn Thượng Đế vì cho con sự bình yên. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con biết rằng con sinh ra để hạnh phúc, để tận hưởng hạnh phúc và để hoàn thành những sứ mệnh cao đẹp của mình. Cảm ơn Thượng Đế vì đã luôn ở bên con. Cảm ơn Thượng Đế vì luôn luôn che chở và bảo vệ con. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con may mắn. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con hạnh phúc. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con có năng lực để vượt qua tất cả mọi biến cố trong cuộc đời. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con hoàn thành sứ mệnh của mình trong cuộc đời này. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự bình yên. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con chỗ dựa. Cảm ơn Thượng Đế đã vì con mà luôn ở đó. Cảm ơn Thượng Đế vì tất cả những điều mà Thượng Đế làm cho con. Con biết rằng tất cả những thứ tốt đẹp đang chờ đón con ở phía trước, và còn nhiều những cái điều bất ngờ sẽ tiếp tục đón chờ con ở phía trước nữa. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con niềm tin vào cuộc sống tốt đẹp hơn. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con một cuộc sống ý nghĩa. Cảm ơn Thượng Đế đã trao cho con những sứ mệnh để con có thể tiếp tục hoàn thành những cái điều tốt đẹp hơn và sống một cuộc sống có ý nghĩa hơn. Con cảm ơn Thượng Đế rất nhiều. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con sức mạnh, cho con niềm tin, cho con bản lĩnh để vượt qua mọi sóng gió, đến với đích của thành công và hạnh phúc. Cảm ơn Thượng Đế vì cho con sự bình yên. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con biết rằng con sinh ra để hạnh phúc, để tận hưởng hạnh phúc và để hoàn thành những sứ mệnh cao đẹp của mình. Cảm ơn Thượng Đế vì đã luôn ở bên con. Cảm ơn Thượng Đế vì luôn luôn che chở và bảo vệ con. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con may mắn. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con hạnh phúc. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con có năng lực để vượt qua tất cả mọi biến cố trong cuộc đời. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con hoàn thành sứ mệnh của mình trong cuộc đời này. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự bình yên. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con chỗ dựa. Cảm ơn Thượng Đế đã vì con mà luôn ở đó. Cảm ơn Thượng Đế vì tất cả những điều mà Thượng Đế làm cho con. Con biết rằng tất cả những thứ tốt đẹp đang chờ đón con ở phía trước, và còn nhiều những cái điều bất ngờ
sẽ tiếp tục đón chờ con ở phía trước nữa. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con niềm tin vào cuộc sống tốt đẹp hơn. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con một cuộc sống ý nghĩa. Cảm ơn Thượng Đế đã trao cho con những sứ mệnh để con có thể tiếp tục hoàn thành những cái điều tốt đẹp hơn và sống một cuộc sống có ý nghĩa hơn. Con cảm ơn Thượng Đế rất nhiều. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con sức mạnh, cho con niềm tin, cho con bản lĩnh để vượt qua mọi sóng gió, đến với đích của thành công và hạnh phúc. Cảm ơn Thượng Đế vì cho con sự bình yên. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con biết rằng con sinh ra để hạnh phúc, để tận hưởng hạnh phúc và để hoàn thành những sứ mệnh cao đẹp của mình. Cảm ơn Thượng Đế vì đã luôn ở bên con. Cảm ơn Thượng Đế vì luôn luôn che chở và bảo vệ con. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con may mắn. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con hạnh phúc. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con có năng lực để vượt qua tất cả mọi biến cố trong cuộc đời. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con hoàn thành sứ mệnh của mình trong cuộc đời này. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự bình yên. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con chỗ dựa. Cảm ơn Thượng Đế đã vì con mà luôn ở đó. Cảm ơn Thượng Đế vì tất cả những điều mà Thượng Đế làm cho con. Con biết rằng tất cả những thứ tốt đẹp đang chờ đón con ở phía trước, và còn nhiều những cái điều bất ngờ sẽ tiếp tục đón chờ con ở phía trước nữa. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con niềm tin vào cuộc sống tốt đẹp hơn. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con một cuộc sống ý nghĩa. Cảm ơn Thượng Đế đã trao cho con những sứ mệnh để con có thể tiếp tục hoàn thành những cái điều tốt đẹp hơn và sống một cuộc sống có ý nghĩa hơn. Con cảm ơn Thượng Đế rất nhiều. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con sức mạnh, cho con niềm tin, cho con bản lĩnh để vượt qua mọi sóng gió, đến với đích của thành công và hạnh phúc. Cảm ơn Thượng Đế vì cho con sự bình yên. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con biết rằng con sinh ra để hạnh phúc, để tận hưởng hạnh phúc và để hoàn thành những sứ mệnh cao đẹp của mình. Cảm ơn Thượng Đế vì đã luôn ở bên con. Cảm ơn Thượng Đế vì luôn luôn che chở và bảo vệ con. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con may mắn. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con hạnh phúc. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con có năng lực để vượt qua tất cả mọi biến cố trong cuộc đời. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con hoàn thành sứ mệnh của mình trong cuộc đời này. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự bình yên. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con chỗ dựa. Cảm ơn Thượng Đế đã vì con mà luôn ở đó. Cảm ơn Thượng Đế vì tất cả những điều mà Thượng Đế làm cho con. Con biết rằng tất cả những thứ tốt đẹp đang chờ đón con ở phía trước, và còn nhiều những cái điều bất ngờ sẽ tiếp tục đón chờ con ở phía trước nữa. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con niềm tin vào cuộc sống tốt đẹp hơn. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con một cuộc sống ý nghĩa. Cảm ơn Thượng Đế đã trao cho con những sứ mệnh để con có thể tiếp tục hoàn thành những cái điều tốt đẹp hơn và sống một cuộc sống có ý nghĩa hơn. Con cảm ơn Thượng Đế rất nhiều. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con sức mạnh, cho con niềm tin, cho con bản lĩnh để vượt qua mọi sóng gió, đến với đích của thành công và hạnh phúc. Cảm ơn Thượng Đế vì cho con sự bình yên. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con biết rằng con sinh ra để hạnh phúc, để tận hưởng hạnh phúc và để hoàn thành những sứ mệnh cao đẹp của mình. Cảm ơn Thượng Đế vì đã luôn ở bên con. Cảm ơn Thượng Đế vì luôn luôn che chở và bảo vệ con. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con may mắn. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con hạnh phúc. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con có năng lực để vượt qua tất cả mọi biến cố trong cuộc đời. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con hoàn thành sứ mệnh của mình trong cuộc đời này. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự bình yên. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con chỗ dựa. Cảm ơn Thượng Đế đã vì con mà luôn ở đó. Cảm ơn Thượng Đế vì tất cả những điều mà Thượng Đế làm cho con. Con biết rằng tất cả những thứ tốt đẹp đang chờ đón con ở phía trước, và còn nhiều những cái điều bất ngờ sẽ tiếp tục đón chờ con ở phía trước nữa. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con niềm tin vào cuộc sống tốt đẹp hơn.
Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con một cuộc sống ý nghĩa. Cảm ơn Thượng Đế đã trao cho con những sứ mệnh để con có thể tiếp tục hoàn thành những cái điều tốt đẹp hơn và sống một cuộc sống có ý nghĩa hơn. Con cảm ơn Thượng Đế rất nhiều. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con sức mạnh, cho con niềm tin, cho con bản lĩnh để vượt qua mọi sóng gió, đến với đích của thành công và hạnh phúc. Cảm ơn Thượng Đế vì cho con sự bình yên. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con biết rằng con sinh ra để hạnh phúc, để tận hưởng hạnh phúc và để hoàn thành những sứ mệnh cao đẹp của mình. Cảm ơn Thượng Đế vì đã luôn ở bên con. Cảm ơn Thượng Đế vì luôn luôn che chở và bảo vệ con. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con may mắn. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con hạnh phúc. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con có năng lực để vượt qua tất cả mọi biến cố trong cuộc đời. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con hoàn thành sứ mệnh của mình trong cuộc đời này. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự bình yên. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con chỗ dựa. Cảm ơn Thượng Đế đã vì con mà luôn ở đó. Cảm ơn Thượng Đế vì tất cả những điều mà Thượng Đế làm cho con. Con biết rằng tất cả những thứ tốt đẹp đang chờ đón con ở phía trước, và còn nhiều những cái điều bất ngờ sẽ tiếp tục đón chờ con ở phía trước nữa. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con niềm tin vào cuộc sống tốt đẹp hơn. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con một cuộc sống ý nghĩa. Cảm ơn Thượng Đế đã trao cho con những sứ mệnh để con có thể tiếp tục hoàn thành những cái điều tốt đẹp hơn và sống một cuộc sống có ý nghĩa hơn. Con cảm ơn Thượng Đế rất nhiều. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con sức mạnh, cho con niềm tin, cho con bản lĩnh để vượt qua mọi sóng gió, đến với đích của thành công và hạnh phúc. Cảm ơn Thượng Đế vì cho con sự bình yên. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con biết rằng con sinh ra để hạnh phúc, để tận hưởng hạnh phúc và để hoàn thành những sứ mệnh cao đẹp của mình. Cảm ơn Thượng Đế vì đã luôn ở bên con. Cảm ơn Thượng Đế vì luôn luôn che chở và bảo vệ con. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con may mắn. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con hạnh phúc. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con có năng lực để vượt qua tất cả mọi biến cố trong cuộc đời. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con hoàn thành sứ mệnh của mình trong cuộc đời này. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự bình yên. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con chỗ dựa. Cảm ơn Thượng Đế đã vì con mà luôn ở đó. Cảm ơn Thượng Đế vì tất cả những điều mà Thượng Đế làm cho con. Con biết rằng tất cả những thứ tốt đẹp đang chờ đón con ở phía trước, và còn nhiều những cái điều bất ngờ sẽ tiếp tục đón chờ con ở phía trước nữa. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con niềm tin vào cuộc sống tốt đẹp hơn. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con một cuộc sống ý nghĩa. Cảm ơn Thượng Đế đã trao cho con những sứ mệnh để con có thể tiếp tục hoàn thành những cái điều tốt đẹp hơn và sống một cuộc sống có ý nghĩa hơn. Con cảm ơn Thượng Đế rất nhiều. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con sức mạnh, cho con niềm tin, cho con bản lĩnh để vượt qua mọi sóng gió, đến với đích của thành công và hạnh phúc. Cảm ơn Thượng Đế vì cho con sự bình yên. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con biết rằng con sinh ra để hạnh phúc, để tận hưởng hạnh phúc và để hoàn thành những sứ mệnh cao đẹp của mình. Cảm ơn Thượng Đế vì đã luôn ở bên con. Cảm ơn Thượng Đế vì luôn luôn che chở và bảo vệ con. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con may mắn. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con hạnh phúc. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con có năng lực để vượt qua tất cả mọi biến cố trong cuộc đời. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con hoàn thành sứ mệnh của mình trong cuộc đời này. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự bình yên. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con chỗ dựa. Cảm ơn Thượng Đế đã vì con mà luôn ở đó. Cảm ơn Thượng Đế vì tất cả những điều mà Thượng Đế làm cho con. Con biết rằng tất cả những thứ tốt đẹp đang chờ đón con ở phía trước, và còn nhiều những cái điều bất ngờ sẽ tiếp tục đón chờ con ở phía trước nữa. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con niềm tin vào cuộc sống tốt đẹp hơn. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con một cuộc sống ý nghĩa. Cảm ơn Thượng Đế đã trao cho con những sứ mệnh
để con có thể tiếp tục hoàn thành những cái điều tốt đẹp hơn và sống một cuộc sống có ý nghĩa hơn. Con cảm ơn Thượng Đế rất nhiều. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con sức mạnh, cho con niềm tin, cho con bản lĩnh để vượt qua mọi sóng gió, đến với đích của thành công và hạnh phúc. Cảm ơn Thượng Đế vì cho con sự bình yên. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con biết rằng con sinh ra để hạnh phúc, để tận hưởng hạnh phúc và để hoàn thành những sứ mệnh cao đẹp của mình. Cảm ơn Thượng Đế vì đã luôn ở bên con. Cảm ơn Thượng Đế vì luôn luôn che chở và bảo vệ con. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con may mắn. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con hạnh phúc. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con có năng lực để vượt qua tất cả mọi biến cố trong cuộc đời. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con hoàn thành sứ mệnh của mình trong cuộc đời này. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự bình yên. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con chỗ dựa. Cảm ơn Thượng Đế đã vì con mà luôn ở đó. Cảm ơn Thượng Đế vì tất cả những điều mà Thượng Đế làm cho con. Con biết rằng tất cả những thứ tốt đẹp đang chờ đón con ở phía trước, và còn nhiều những cái điều bất ngờ sẽ tiếp tục đón chờ con ở phía trước nữa. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con niềm tin vào cuộc sống tốt đẹp hơn. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con một cuộc sống ý nghĩa. Cảm ơn Thượng Đế đã trao cho con những sứ mệnh để con có thể tiếp tục hoàn thành những cái điều tốt đẹp hơn và sống một cuộc sống có ý nghĩa hơn. Con cảm ơn Thượng Đế rất nhiều. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con sức mạnh, cho con niềm tin, cho con bản lĩnh để vượt qua mọi sóng gió, đến với đích của thành công và hạnh phúc. Cảm ơn Thượng Đế vì cho con sự bình yên. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con biết rằng con sinh ra để hạnh phúc, để tận hưởng hạnh phúc và để hoàn thành những sứ mệnh cao đẹp của mình. Cảm ơn Thượng Đế vì đã luôn ở bên con. Cảm ơn Thượng Đế vì luôn luôn che chở và bảo vệ con. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con may mắn. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con hạnh phúc. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con có năng lực để vượt qua tất cả mọi biến cố trong cuộc đời. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con hoàn thành sứ mệnh của mình trong cuộc đời này. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự bình yên. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con chỗ dựa. Cảm ơn Thượng Đế đã vì con mà luôn ở đó. Cảm ơn Thượng Đế vì tất cả những điều mà Thượng Đế làm cho con. Con biết rằng tất cả những thứ tốt đẹp đang chờ đón con ở phía trước, và còn nhiều những cái điều bất ngờ sẽ tiếp tục đón chờ con ở phía trước nữa. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con niềm tin vào cuộc sống tốt đẹp hơn. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con một cuộc sống ý nghĩa. Cảm ơn Thượng Đế đã trao cho con những sứ mệnh để con có thể tiếp tục hoàn thành những cái điều tốt đẹp hơn và sống một cuộc sống có ý nghĩa hơn. Con cảm ơn Thượng Đế rất nhiều. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con sức mạnh, cho con niềm tin, cho con bản lĩnh để vượt qua mọi sóng gió, đến với đích của thành công và hạnh phúc. Cảm ơn Thượng Đế vì cho con sự bình yên. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con biết rằng con sinh ra để hạnh phúc, để tận hưởng hạnh phúc và để hoàn thành những sứ mệnh cao đẹp của mình. Cảm ơn Thượng Đế vì đã luôn ở bên con. Cảm ơn Thượng Đế vì luôn luôn che chở và bảo vệ con. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con may mắn. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con hạnh phúc. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con có năng lực để vượt qua tất cả mọi biến cố trong cuộc đời. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con hoàn thành sứ mệnh của mình trong cuộc đời này. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con sự bình yên. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con chỗ dựa. Cảm ơn Thượng Đế đã vì con mà luôn ở đó. Cảm ơn Thượng Đế vì tất cả những điều mà Thượng Đế làm cho con. Con biết rằng tất cả những thứ tốt đẹp đang chờ đón con ở phía trước, và còn nhiều những cái điều bất ngờ sẽ tiếp tục đón chờ con ở phía trước nữa. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con niềm tin vào cuộc sống tốt đẹp hơn. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con một cuộc sống ý nghĩa. Cảm ơn Thượng Đế đã trao cho con những sứ mệnh để con có thể tiếp tục hoàn thành những cái điều tốt đẹp hơn và sống một cuộc sống có ý nghĩa hơn.
con cảm ơn Thượng Đế rất nhiều. Cảm ơn Thượng Đế vì đã cho con sức mạnh, cho con niềm tin, cho con bản lĩnh để vượt qua mọi sóng gió, đến với đích của thành công và hạnh phúc. Cảm ơn Thượng Đế vì cho con sự bình yên. Cảm ơn Thượng Đế đã cho con biết rằng con sinh ra để hạnh phúc, để tận hưởng hạnh phúc và để hoàn thành những sứ mệnh cao đẹp của mình.